Đây là cái con phím mà có rất nhiều anh em muốn mình review. Và hôm nay thì mình sẽ trên tay cái con Weka D75. Đấy, một con phím đến từ Weka nhé. Bây giờ thì mình sẽ unbox cái con này. Ok, vào video nhé. Đầu tiên thì mình sẽ xem là cái hộp phụ kiện của nó có những cái gì nào. Con này thì nó sẽ khá là đặc biệt. Ngoài cái dây này, cái dụng cụ nhỏ này, thì nó sẽ có thêm cái này. Cái này nó sẽ sinh ra là để tránh cái việc mình bị nhiễu sóng 2.4 trong cái bối cảnh mà có rất nhiều anh em dùng cái thiết bị 2.4 kết nối với máy tính hoặc là môi trường văn phòng có nhiều thiết bị dùng 2.4 thì nó sẽ dễ nhiễu. Đấy. Rồi, tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với phần bên trong thì nó sẽ có một cái sách hướng dẫn sử dụng. Đây là cái tờ thôi. Tờ này thì nó có tiếng Anh, tiếng Trung. Đấy. Cái keycap đây. Và bây giờ chúng ta sẽ xem con phím. Hôm nay thì mình sẽ review cái con D75 này, màu đỏ nhé. Màu đỏ này thì nó được gia công bề mặt là công nghệ anode. Rồi, chúng ta sẽ xem là con này nó sẽ có gì nhé. Đầu tiên thì cái con phím này ấy, nó sẽ có một cái thiết kế là 75% khung nhôm CNC. Đấy, có nét RGB và có Casbo. Đây, cho anh em xem cái phần bên dưới của nó này. Đấy. Đây. Cái này thì nó sẽ có cái phần công tắc ở phía trong này. Đây. Bây giờ thì mình sẽ tháo ra xem nhé. Tháo ra, con này thì sử dụng Casbo. Đấy, kit 1 triệu thôi. Nhưng mà có Casbo. Và quan trọng là khung nhôm của nó là khung nhôm CNC. Đây, cho anh em xem cái này thì mình đánh giá là cái nhôm này nó khá là mỏng. Đấy, so với Lucky 65 hay là có Star 75, Star 80 thì con này nó mỏng hơn. Tuy nhiên thì nó sẽ là nhôm CNC nhé, không giống như kiểu mấy con Inky 75 nó cùng phân khúc ấy thì nó là nhôm đúc, thì con này nó là nhôm CNC. Con này thì nó có một cái là cái vị trí cất receiver ở đây. Đây, nhiều anh em về mà unbox mà không tìm thấy trong hộp phụ kiện ấy thì mở ra, nó ở đây nhé. Rồi, cất này cũng khá là khôn, tuy nhiên thì hơi hack lão anh em một chút thôi. Rồi, giờ mình xem phần bên dưới của nó này. Đây nhá, mình nhấc cái phần plate ra cho anh xem. Đây, thì cái plate này thì nó cũng là bằng FR4. Đây, khá là mềm hơn cái plate của bọn Star 75 hoặc là con Lucky 65 V2. Con này thì nó mềm như vậy. Tuy FR4 này, giữ switch thì nó sẽ chặt hơn là plate PP hoặc PC nhé. Nhưng âm của nó lại không giòn như là những bọn Lucky 65 V2 hay là cái Star. Đấy, đây là một cái thứ mà những anh em là chơi creamy thì rất thích cái loại này. Giữ switch chặt nhưng âm không giòn, âm nó trầm. Đấy. Đây là cái farm này. Farm này thì là farm boron thôi. Đấy. Đây là cái XPE. Đây là pet. Ok, nó cũng cơ bản giống một số con của Weka khác thôi. Mà phím trên thị trường giờ nó cũng đầy đủ các fan này. Rồi bây giờ đến mạch này. Đây. Mạch con này thì là 1.2 flex cut per key. Đấy. Meta hiện tại. Renny Way 75, Aula, Macho đều flex cut per key cả. Này nếu anh em nào mà chơi creamy thì rất thích cái kiểu này đây. Dành cho cái kiểu dân văn phòng âm nhỏ nhỏ thôi. Không chơi low fan được đâu. Con này không low fan được. Đây, có cái fan ở dưới.
kiểu cao su lưu hóa, khá mỏng nhưng mà ok rồi, mình cũng chưa thấy nó vang. Tí mình sẽ test cho anh em xem. Đây là tấm pad ở dưới này, cách điện này. Rồi phần bên dưới khung nhôm này thì mình đánh giá lại là dài nhá. Bây giờ thì mình sẽ nắp lại và xem để cho anh em xem là cái con này âm nó gõ nó sẽ theo hướng gì nhá. Nhưng mà con này nó âm trầm đấy, anh em là chơi âm trầm thì chơi con này hợp lý. Nó gọi là hủy diệt, con này nó hủy diệt phân khúc 1 triệu, kit 75%, khung nhôm Ketbo 1 triệu thì làm gì còn con nào hơn con này. Đấy. Ok. Ở trên con kit này thì hãng nó sẽ cho kèm 2 con switch. Thực ra là chỉ để cố định cái plate với cả PCB nó không di chuyển cho lung tung thôi. Thì con switch này nó cũng là no name, âm nó cũng nhỏ đấy. Thì bây giờ mình sẽ sử dụng cái con switch này. Con này thì nó là KTT co nút nhé, sợi dừa của KTT. Đấy. Thì con này nó cũng rất phổ biến ở trên các cái dòng khác của của Weka, như kiểu Star 75, Star 80, Lucky 65 full build, nó đều dùng con này. Âm trầm nhá. Creamy thì chơi con này một cái lựa chọn ngon bổ rẻ nhé. Nói thật là ngon bổ rẻ thật. Đây thì nó sẽ có thêm một cái là cái space. Cái chỗ space này thì anh em phải nhớ là cái này cắm ngược này và vị trí này. Đấy, cáp lốc thì nó sẽ có 2 cách để cắm. Chúng ta có thể cắm sát phía này nhưng cắm ngược switch, và cắm sát phía bên trái thì cắm xuôi switch. Đấy, nhưng mà cắm bên trái anh em phải có cái keycap là step cap nhé. Rồi, hôm nay thì mình sẽ sử dụng cái bộ keycap là bộ P-Fork Lacha nhé. Bộ này là Team Lacha. Đây là cái option mình đang chọn là option Alpha Red Ninja. Cái bộ này thì mình bán ở trên web 700k nhé. Đây, cho anh em xem này. Đây cái khay đầu tiên của nó này. Bộ này xuyên nét chữ này. Đấy, màu rất đẹp luôn. Space đây, rất cháy nhá. Nắp lên con D75 đúng là hợp luôn, nó cùng màu đỏ mà. Đây khay số 2 của nó này. Đấy, ok. Rồi mình sẽ lắp lên con phím này nhá. Rồi cho đây. Rất cháy luôn nha. Rồi, gần như không tích nhé. Rất ngon. Phải công nhận một điều là bây giờ Weka họ làm cái phần stab trên mấy con mới này gần như là không phải mod ấy. Mình cảm giác là cứ về Ascem xong là gõ luôn. Đấy, đây Inter nhá. Xoay nhá. Ok chưa? Lacha thì sẽ không thể thiếu cái Artisan. Và hôm nay mình cũng có một cái con Artisan mới. Đấy. Cũng có team Lacha nhá. Đấy, cute cho anh em. Con này thì nó sẽ là anh em sẽ trở lại với cái Lacha ma đồng dáng thế này. Đúng cái con mặt này luôn. Nhìn cute vãi chưởng ấy. Giờ con này thì sẽ hợp với nắp ở nút EC. Rồi. Và thì mình sẽ sao test nhá.
nghe sau test thì đã cảm nhận thế nào về con D75 này, liệu nó có xứng đáng là bá chủ ở phân khúc kit 1,5 triệu, layout 75% và không nhôm CNC không. Đấy, với mình thì đây thực sự là một cái con kit rất là đáng chơi dành cho anh em văn phòng nhé, chứ không phải là anh em chơi custom show thì nó sẽ không đáp ứng được một như kiểu là no farm hay là cái âm clacky rồi âm nó sạch hơn. Đây là âm nó đặc farm và âm trầm. Đấy. Và anh em nghĩ sao thì đừng quên để lại bình luận ở phía bên dưới video và like and subscribe kênh Keycap để chúng mình sẽ ra nhiều video hữu ích cho anh em trong tương lai nhé. Bye bye.